Thiếu niên này, tôi còn trẻ, nhưng lại khiến viện trưởng Hoàng Khoa Viện của chúng ta liên tục nịnh nọt, chỉ mong có được sự đồng ý của cậu ấy. Ta chưa từng thấy Lão Mạnh lại coi trọng một người trẻ tuổi như vậy. Ông ấy vậy mà lại muốn mời ngươi đảm nhiệm chức hắc chức của Hoàng Khoa Viện. Tuyệt Đỉnh, ngươi quả thật không tầm thường. Thời gian Thượng Quan Thiền quen biết Tuyệt Đỉnh không tính là dài, tính ra cũng chỉ khoảng 1 tháng. Hơn nữa, trong số đó có nửa tháng, Tuyệt Đỉnh đều nằm bất tỉnh trên giường bệnh. Dù là như vậy, trong một khoảng thời gian ngắn, Tuyệt Đỉnh đã nhiều lần làm mới nhận thức của Thượng Quan Thiền về 2 chữ yêu nghiệt. Điều này khiến cô nhận ra khoảng cách giữa thiên tài và yêu nghiệt là như thế nào. Công chúa, cô nói xem tôi nên chấp nhận hay là không chấp nhận đây? Tuyệt lão đệ à, đây là việc mà ngươi hoàn toàn có thể tự mình quyết định. Sao còn phải đi hỏi ý kiến của công chúa điện hạ? Lúc này, Tuyệt Đỉnh gãi gãi đầu, không biết phải giải thích như thế nào. Nói cho cùng, Tuyệt Đỉnh là người của tổ chức đế hồn. Sau 2 năm rưỡi nữa tốt nghiệp từ Thanh Long học viện, sẽ trực tiếp trở thành thành viên chính thức của tổ chức đế hồn. Theo quy củ, thành viên của đế hồn không được tùy tiện nhận chức ở các cơ quan khác. Thượng Quan Thiền đứng bên cạnh đã nhìn thấu được nỗi băn khoăn của Tuyệt Đỉnh. Cô mỉm cười lên tiếng. Mẫu thân ta từng nói, ngươi tuy là một thành viên của đế hồn, nhưng không cần phải mang gánh nặng quá lớn, có thêm vài thân phận cũng thuận tiện cho ngươi làm việc sau này. Nghe Thượng Quan Thiền nói như thế, Tuyệt Đỉnh lập tức hiểu ra ý nghĩa thật sự của câu nói này. Tổ chức đế hồn không thể lộ diện trước ánh sáng, nên trong bóng tối, Tuyệt Đỉnh sẽ thuộc về tổ chức này. Còn trên bề mặt, Tuyệt Đỉnh có thể sở hữu nhiều thân phận khác nhau. Nhưng Thượng Quan Lan ngàn tính vạn tính, cũng không ngờ tới, Tuyệt Đỉnh lão lục này vẫn còn một thân phận nữa, đó chính là hắc bào nhân. Lão Mạnh, ta đã suy nghĩ kỹ rồi. Chờ một chút, ta phải điều chỉnh lại tâm trạng đã. Cho dù có bị ngươi từ chối, ta cũng có thể tự an ủi mình một chút. Lúc này, vị lão già đức cao vọng trọng Mạnh lão, giống như một đứa trẻ, đang chờ đợi kết quả thi cuối kỳ được công bố. Sau khi điều chỉnh hô hấp, Mạnh Sùng Quang lên tiếng. Tuyệt Đỉnh, hãy cho ta biết câu trả lời của ngươi đi. Ta đồng ý, nhậm chức Hoàng Khoa Viện, đảm nhiệm hắc chức. Lúc này, giọng nói của Tuyệt Đỉnh vô cùng kiên định, trong trẻo và điềm tĩnh như mặt hồ. Ngược lại là Mạnh Sùng Quang, hai mắt đã thất thần, trên mặt tràn đầy vẻ không thể tin được, cơ mặt cũng đang run rẩy. Tuyệt tiểu hữu, ta hiện tại rất kích động. Ta không biết phải nói gì nữa. Tóm lại là cảm ơn người đã gia nhập Hoàng Khoa Viện. Ta, với tư cách là viện trưởng, xin nhiệt liệt chào mừng ngươi. Lão Mạnh quá khách khí rồi, ta tuy không phải là tiền bối Lâm Bắc Huyền, hiện tại cũng không có được tầm cao của ông ấy, nhưng ta có thể đảm bảo, có ta ở Hoàng Khoa Viện, nơi này sẽ có một tương lai tốt đẹp hơn. Tuyệt Đỉnh, ta tin tưởng ngươi. Sau khi ăn xong, mọi người vừa đi vừa nói chuyện vui vẻ, rời khỏi nhà ăn, hướng đến khu trồng hoa Ma Anh. Lão Mạnh, cái giao ước ông đã hứa với tôi trước đó vẫn còn hiệu lực chứ? Đương nhiên là còn hiệu lực rồi. Hơn nữa, bây giờ người đã là hắc chức rồi, quyền lực ở Hoàng Khoa Viện chỉ đứng sau ta mà thôi. Toàn bộ khu trồng hoa Ma Anh này đều là của ngươi. Nói đến đây, Mạnh Sùng Quang đột nhiên ngửa mặt lên trời cười lớn, bởi vì đối với ông ta hiện tại, tài sản có giá trị nhất của Hoàng Khoa Viện không phải là những thiết bị máy móc tiên tiến hay những dự án nghiên cứu, mà chính là Tuyệt Đỉnh. Kể từ đây, Tuyệt Đỉnh lại có thêm một danh hiệu nữa, tài sản cố định đáng giá nhất của Hoàng Khoa Viện. À phải rồi, Tuyệt tiểu hữu à, hoa Ma Anh có yêu cầu cực kỳ khắt khe về môi trường sinh trưởng. 300 gốc hoa Ma Anh này nếu ngươi mang về, em rằng với điều kiện của ngươi cũng không nuôi sống được chúng. Nghe đến đây, vẻ mặt tươi cười rạng rỡ của Tuyệt Đỉnh lộ ra một chút khó xử. Thiên hồn đằng thú hiện tại đang ở tuổi dậy thì, mỗi ngày đều cần mật hoa Ma Anh để ngâm mình, bồi dưỡng. Đây là một quá trình lâu dài, không thể gián đoạn. Đúng như Mạnh Sùng Quang đã nói, nếu mang 300 gốc hoa Ma Anh này về Bích Hải Kinh, trồng ở vườn sau nhà, thì căn bản không thể nuôi sống được, và cũng không thể liên tục cung cấp mật hoa cho thiên hồn đằng thú. Tuyệt tiểu hữu, ta có một đề nghị thế này. Lão Mạnh cứ nói, ngươi không cần phải mang những hoa Ma Anh này về, vì ngươi cần mật hoa. Vậy để ta sắp xếp, để cho nhân viên mỗi ngày vào lúc 6 giờ sáng thu hoạch mật hoa tươi mới nhất, sau đó dùng phương thức vận chuyển lạnh bằng đường hàng không, đưa đến tận nhà cho ngươi đúng giờ, thế nào? Vậy thì tốt quá. Lão Mạnh vẫn là người chu đáo nhất. Cách mà Mạnh Sùng Quang đưa ra có thể nói là quan tâm đến Tuyệt Đỉnh một cách vô cùng chu đáo. Chỉ là chi phí vận chuyển lạnh bằng đường hàng không này thì để ta tự chi trả vậy. Tuyệt tiểu hữu à, sao ngươi vừa mới vào làm đã bắt đầu khách sáo thế này rồi? Nghe ta đi, một xu ngươi cũng không cần trả. Ngươi là hắc chức, đây là phúc lợi mà ngươi xứng đáng có. Nhưng mà, lão Mạnh à, ngoan, nghe lời. Mạnh Sùng Quang, một ông lão đã xế chiều, lúc này trên người lại toát ra khí chất của một tổng tài bá đạo. Thượng Quan Thiền đi theo phía sau hai người, thậm chí có chút mất tự nhiên. Có thể thấy được rằng, lão Mạnh đối với Tuyệt Đỉnh đúng là chân ái rồi. Không hiểu tại sao, trong lòng cô bỗng dưng cảm thấy có chút chua xót. Đêm khuya, ngoài hoàng thành, trên một bãi đất trống, có một chiếc máy bay tư nhân của hoàng gia đang đỗ. Công chúa, tiên đến đây thôi, người dừng bước nhé. Tuyệt Đỉnh, tiếp theo người sẽ phải tham gia khảo hạch ngự thú sư 4 sao đúng không? Đúng vậy. Vậy thì hãy cẩn thận nhé. Dưới bầu trời đêm đầy sao, ngoài hoàng thành tĩnh mịch và vắng lặng, trên bãi cỏ thỉnh thoảng lại vang lên tiếng côn trùng kêu. Lúc này, chàng trai và cô gái nhìn nhau, khóe miệng Tuyệt Đỉnh nở một nụ cười nhếch mép đầy tinh quái. Công chúa đang lo lắng cho ta sao? Đừng có tự mình đa tình, ta đã từng thấy ngươi nằm trên giường bệnh, yếu ớt còn hơn cả chó chớp, trông xấu xí đến mức ta không muốn nhìn thấy lần thứ hai đâu.
Một câu nói của công chúa đã kéo Tuyệt Đỉnh trở về quãng thời gian ở Hoàng Nham Thành. Khi mà cậu hôn mê suốt nửa tháng, trong suốt thời gian đó, Thượng Quan Thiền đã gạt bỏ thân phận công chúa, ở bên giường bệnh chăm sóc cậu. Công chúa, cảm ơn cô. Ta vẫn nói câu đó, cô là người thật sự rất tốt. Lúc này, môi Thượng Quan Thiền khẽ mấp máy, như muốn nói điều gì nhưng rồi lại thôi. Tuyệt Đỉnh lên chiếc máy bay tư nhân của hoàng gia rồi rời đi. Còn Thượng Quan Thiền thì một mình đứng dưới ánh trăng, hình bóng cô đơn lẻ loi, mang thân phận công chúa Long Quốc. Cô chưa bao giờ có được tự do thật sự, và cả đời này cũng không thể sống vì chính mình. Cái khí chất đó, tự do mãnh liệt và thuần khiết mà Tuyệt Đỉnh tỏa ra, chính là thứ mà Thượng Quan Thiền yêu thích và khao khát nhất. Tuyệt Đỉnh, ngươi mới quen ta được bao lâu chứ? Ngươi căn bản là không hiểu gì về con người thật của ta cả.